Nếu hàng trăm triệu năm tiến hóa đã trang bị cho loài gián bản năng sinh tồn gần như hoàn hảo, thì tại sao chỉ sau một cú chích, chúng lại ngoan ngoãn đi theo chính kẻ săn mồi? Điều kỳ lạ nằm ở chỗ, con gián vẫn di chuyển như bình thường. Nhưng mỗi bước đi sau đó, dường như không còn là quyết định của chính nó. Nếu cơ thể vẫn hoạt động, thì điều gì đang xảy ra với con gián? Mỗi bước đi của con gián này đang nói với chúng ta một điều. Nếu đôi chân bị vô hiệu hóa, nó sẽ không thể bước đều, không thể giữ trọng tâm, và càng không thể tự điều chỉnh hướng đi. Nhưng nó vẫn làm tất cả những điều đó. Vậy nên, giả thuyết con gián bị liệt là không thể xảy ra. Hệ vận động của nó vẫn nguyên vẹn. Nếu hệ vận động còn tốt, vậy hệ cảm giác thì sao? Thực tế, hệ thần kinh của gián được tiến hóa để phản ứng gần như tức thì với rung động. Nếu nó vẫn cảm nhận được nguy hiểm, thì phản ứng hợp lý tiếp theo phải là chạy trốn. Nhưng ở đây, điều đó không xảy ra. Vậy, thông tin về nguy hiểm vẫn đi vào não bộ, nhưng nó lại bị chặn đứng ngay trước khi được chuyển hóa thành hành động. Sau khi quan sát tất cả những gì xảy ra, chúng ta có thể loại bỏ hai giả thuyết đầu tiên, con gián không bị liệt. Vậy, nếu cơ thể vẫn khỏe mạnh như thế, tại sao bản năng sinh tồn quan trọng nhất là chạy trốn lại biến mất? Có lẽ, vấn đề không nằm ở đôi chân, mà nằm ở chính nơi ra lệnh cho đôi chân bắt đầu hành động. Bạn thấy đấy, một cuộc chạy trốn không tự nhiên diễn ra chỉ vì chân khỏe. Nó là kết quả của cả một chuỗi xử lý phức tạp. Khi mối nguy hiểm xuất hiện, hệ thần kinh tiếp nhận tín hiệu, não bộ đánh giá tình huống và đưa ra quyết định, và cuối cùng, đôi chân mới bắt đầu chạy. Nếu đầu vào và đầu ra đều ổn, thì mắt xích bị lỗi chắc chắn nằm ở khâu trung gian, khoảnh khắc ngay trước khi mệnh lệnh được gửi đi. Đó chính xác là nơi mà con ong ngọc nhắm tới. Nó không cần tốn sức làm tê liệt đôi chân hay khiến nạn nhân mất khả năng cảm giác. Chỉ bằng một cú trích cực kỳ chuẩn xác, con ong đưa nọc độc thẳng vào các trung tâm thần kinh, chịu trách nhiệm khởi phát hành vi. Mọi thứ vẫn sẵn sàng, đôi chân đủ sức chạy, hệ thần kinh vẫn nhận diện được nguy hiểm. Nhưng nút bấm để khởi động cuộc chạy trốn đã bị vô hiệu hóa hoàn toàn. Hãy tưởng tượng thế này, một chiếc xe vẫn nổ máy, động cơ vẫn gầm lên. Bánh xe không hề bị khóa nhưng bàn đạp ga đã bị ngắt kết nối hoàn toàn với máy. Chiếc xe không hề hỏng, nó chỉ không bao giờ có thể tự lăn bánh được nữa. Con gián cũng rơi vào cảnh ngộ đó. Nó vẫn bước đi, vẫn giữ được thăng bằng, thậm chí vẫn di chuyển theo sự dẫn dắt của con ong. Nhưng có một mệnh lệnh, và cũng là hành động sống còn duy nhất, sẽ không bao giờ được phát đi nữa. Đó là chạy trốn. Đến đây, hẳn bạn sẽ tự hỏi, tại sao con ong phải cất công thực hiện một cú trích tinh vi đến thế? Nếu mục đích chỉ là biến con gián thành kho lương thực cho ấu trùng, sao nó không kết liễu nạn nhân, ngay lập tức cho nhanh gọn? Câu trả lời nằm ở quy luật của tự nhiên, sự tươi sống là yếu tố cốt lõi. Nếu con gián chết, cơ thể nó sẽ nhanh chóng bị vi sinh vật phân hủy, làm suy giảm giá trị dinh dưỡng chỉ sau một thời gian ngắn. Đối với ấu trùng ong đang phát triển, đó là một thảm họa. Do đó, việc giữ cho con gián vẫn còn sống là chiến lược sinh tồn thông minh nhất mà con ong thực hiện. Con ong không hề muốn phá hủy nguồn tài nguyên này. Thay vào đó, nó chọn cách can thiệp vào bộ máy điều khiển, biến con gián thành một tòa nhà kho di động. Con gián vẫn duy trì được quá trình trao đổi chất, giữ cho thịt tươi ngon trong thời gian dài, nhưng lại mất đi hoàn toàn bản năng phản kháng. Nói cách khác, con ong không giết chết vật chủ, nó chỉ tạm dừng ý chí tự do của con gián để đảm bảo một bữa ăn dài hạn và an toàn cho thế hệ sau. Quay lại câu hỏi ban đầu, vậy tại sao con gián lại ngoan ngoãn đi theo con ong? Đơn giản vì sau cú trích đó, nó đã mất đi khả năng tự ra quyết định cho chính mình. Nó không còn biết cách làm thế nào để bắt đầu một cuộc chạy trốn. Trong tự nhiên, nếu muốn kiểm soát một sinh vật, bạn chẳng cần làm nó suy yếu hay bất động. Bạn chỉ cần khiến nó mất đi khả năng chủ động, thực hiện những hành vi sống còn. Đó là cách mà con ong ngọc đã biến một trong những loài sinh vật sống dai nhất hành tinh thành một nguồn thực phẩm tươi sống cho con non của nó. Và đáng sợ thay, đây chỉ mới là một trong vô vàn những cách mà thiên nhiên âm thầm thao túng sự sống mà chúng ta vẫn chưa thể gọi tên hết.